Xin chào quý vị, mình rất hân hạnh gặp lại quý vị trong chương trình Ký ức tươi đẹp. Và câu chuyện ngày hôm nay chắc chắn là một câu chuyện rất tươi đẹp, đến từ một nhân vật mà lúc nào gặp cô ấy là điều đầu tiên là thấy là một nụ cười tươi rạng rỡ. Cô ấy là một con người rất là thú vị. Chúng ta cùng chào đón nữ ca sĩ Võ Hạ Trâm. Xin chào anh Minh Đức và xin chào tất cả các khán giả của chương trình Ký ức tươi đẹp. Vì chúng ta cùng ngược thời gian một tí đi. Trâm có nhớ là từ khi nào mình bắt đầu là tỏ ra dấu hiệu là mình là một tài năng ca hát không? Từ khi em 3 tuổi, em đã hát, đặc biệt là không có hát nhạc thiếu nhi đâu nha anh. Hát nhạc của anh Don Hồ, hát Trái tim mùa đông. Không có biết chữ nhưng mà hát rất là đúng nhịp, đúng phách và đúng lời. Thì ba mẹ em mới thấy là hình như là con gái mình có cái gen từ ba mẹ, tại vì cả ba và mẹ đều hát rất là hay. Từ đó thì bất cứ một cái chương trình nào ở nhà hoặc là khu phố hoặc là đám cưới đám tiệc gì trong gia đình, cứ có một cái đám nào đó là có mặt em. Em nhớ là mỗi lần mà đi học mẫu giáo về á, lúc đó là mẹ em có một cái sạp vải nhỏ ở ngoài chợ, cứ ra chợ là ai cũng xúm vô là Trâm hát đi, rồi vừa hát vừa nhảy. Em nhớ cái bài mà em hay hát nhất là Vết son trên áo, với lại là Mùa xuân đến từ những giếng dầu. Con bé lớp chồi mầm chồi lá mà hát toàn những cái bài đó, rồi tự hát tự nhảy giữa bàn dân thiên hạ không thấy ngại ngùng. Có lẽ là từ những cái ngày mà đứng hát giữa cái sạp vải giữa chợ và không biết sợ là gì ấy, hẳn là nó cũng làm nên một phần Hạ Trâm bây giờ. Vì mọi người hay thấy là cô này là con người rất là tăng động, cô ấy có thể làm được đủ thứ, cô ấy có thể kể chuyện cười, cô ấy hát, cô ấy nhảy, cô ấy hát cải lương cũng được luôn, mà nhạc gì cũng nhảy như thế đấy. Nhưng mà đúng lúc ở đấy thì Trâm mới thấy rằng là trở thành ca sĩ nó mới là con đường thực sự của mình. Thật ra từ bé là em đã muốn làm ca sĩ rồi, chỉ một mơ ước duy nhất là ca sĩ thôi. Càng lớn thì cái nhận thức và cái nhìn nhận của mình về cái nghề nghiệp nó sâu sắc hơn. Lúc còn học cấp 2 thì mình chỉ ước mơ là trở thành một ca sĩ giống như chị Mỹ Tâm. Lúc đó là hay xem chị Mỹ Tâm và thấy chị Mỹ Tâm ôm đàn hát, trời mê say, mà mình thích, mình ước một ngày nào đó mình cũng được như vậy. Tới cái năm 15 tuổi thì em nghĩ là em nên đi học, bởi vì là những cái nền tảng cơ bản nó sẽ giúp cho em rất là nhiều, và em nhận thức được cái điều đó là em quyết định để em luyện thi vào nhạc viện. Từ đó là em bắt đầu con đường âm nhạc chuyên nghiệp. Thời điểm đó thì có Vietnam Idol, có Ngôi sao tiếng hát truyền hình. Sau đó thì em thi Vietnam Idol rớt cái ạch. Anh biết không, lúc đó là con nít mà không có nghĩ một cái vấn đề là mình phải thật là đẹp, thật là xinh đẹp, đầu tư hình ảnh này nọ kia. Không, mặc đồ thể dục của trường á anh, mà lên thi tuy là hát cũng được, rớt xong cũng buồn. Ủa sao mình hát cũng được mà sao mình rớt? Sau đó thì thầy Tâm kêu em đăng ký thi Ngôi sao tiếng hát truyền hình đi. Em cũng vô, em cũng thi vậy thôi, chứ em không có định hướng là giải thưởng gì hết trơn, tại con nít mà. Rồi từ từ ủa sao thấy vô hoài chưa thấy rớt. Em mới kêu mình mà cứ cái tâm thế mà cứ đi chơi kiểu này là sợ bôi trò trét xấu vô mặt thầy, là em nghiêm túc hơn. Bắt đầu là đầu tư về bài vở, thầy dựng bài này nọ kia nghiêm túc hẳn luôn. Từ đó là tiến vào những vòng trong và đạt giải quán quân. Có một lần nói chuyện với anh Tạ Minh Tâm thì anh cũng nhắc đến Trâm như một cô học trò rất đặc biệt của mình. Khi mà Trâm vào nhạc viện thì ai cũng nhận ra cô này có một cái tiềm năng ca hát rất đặc biệt, hát rất là hay và rất là có tiềm năng. Nhưng mà chúng ta cũng biết là nhạc viện thì họ sẽ đào tạo theo một cái hướng rất là kinh viện. Lúc đó thì anh Tâm cũng nói là ngay lúc đầu chứ hẳn nó đã chịu cái kiểu đấy, nó là một con bé mà nó cũng hơi bản năng. Nhưng mà cuối cùng Trâm đã học tới hình như vậy là tới 8 năm đúng không? 8 năm. 4 năm trung cấp và 4 năm đại học, tức là tới 8 năm đại học. Và Minh Đức cũng là người có may mắn là đi xem Trâm thi tốt nghiệp đại học. Đúng là một cô bé hát nhạc pop, một cô bé mà tăng động như thế mà học nhạc viện chừng đấy năm. Cuối cùng là Trâm nhận thấy là con đường mà thầy Tâm chọn cho mình đấy nó đã đem lại những cái gì cho mình. Thứ nhất là nó nuôi dưỡng được cái ước mơ của em và thực hiện được ước mơ của em. Tại vì khi mà em đạt được cái giải nhất xong á thì bắt đầu mình phải vào con đường ca hát chuyên nghiệp, và cái đầu tiên quan trọng nhất đó là định hướng con đường nào mình sẽ đi. Thì bữa em đang loay hoay. Bởi vì cái album đầu tiên hát nhạc trẻ đó đâu có biết cái gì đâu. Lúc đó thì thích nhạc trẻ, là một cái album nhạc trẻ không ai nghe hết trơn. tự thấy nhục. Cũng buồn, cũng thất vọng. Xong rồi bắt đầu tâm sự với thầy thì thầy mới đưa ra một cái con đường là phải theo một cái dòng chính thống và chuyên môn để mình show được cái giọng hát của mình. Bởi vì con á, về cái ngoại hình nhan sắc của con là không bằng các bạn ở ngoài đâu. Nên nếu bây giờ con theo dòng nhạc thị trường, không thể nào mình bằng một người có một cái ekip hùng hậu. Cái hướng con đi an toàn và phù hợp nhất đó là đi theo dòng truyền thống cách mạng. Thì em nói chết rồi,
cái giọng đó sao con hát. Con mới 17 tuổi à thầy. Thầy mới phân tích con đường đó tuy là nó sẽ rất là buồn chán nhưng nó sẽ là thanh thang cho con và nó sẽ đi mãi. Và em rất là tin thầy, bởi vì những gì mà thầy làm em thấy được cái kết quả thì em cứ từ đó em tiếp tục phấn đấu trong nghề. Em tập trung vào việc học. Có rất là nhiều câu hỏi của những người bạn, ngay cả những thầy cô, rằng con bé này nó có tiếp tục học hay không. Tại vì như một cái mẫu số chung của những ca sĩ mà đã có một cái giải thưởng gì đó ở bên ngoài thì hay nghỉ học. Nhưng mà em muốn chứng minh cho mọi người thấy là em xác định đi học là điều quan trọng hơn. Thứ hai là em không muốn làm thầy em thất vọng, cho nên là em luôn luôn cố gắng và đảm bảo mọi môn học ở trong trường và lúc nào cũng phải ở hàng top. Sau 4 năm trung cấp á, thì em cảm thấy em cũng chưa học được gì nhiều. Tại vì học cổ điển rất là khó, và nhất là những cái người mà hát nhạc nhẹ như em, để chuyển giọng là một vấn đề rất lớn. Tốt nghiệp trung cấp mình vẫn thấy mình còn bơi lội dữ lắm. Sau rồi bắt đầu qua đại học là giống như là nó đã vượt qua một cái ngưỡng và bắt đầu em ổn định hơn. Tốt nghiệp đại học thì về cái nền tảng cổ điển có thể em không bằng những người bạn khác đã có tố chất sẵn, nhưng mà em vẫn có được một cái nền tảng nhất định để cho mình một cái vốn liếng rất là vững chắc cho mình bung xõa cho những cái dòng nhạc khác. Và em cảm thấy đó là điều may mắn khi mà em đã nghe lời thầy. Một cô ca sĩ có cái cá tính mạnh như Hạ Trâm, một người đã kiên trì học tập chừng ấy năm, thì khi mà ra với thị trường ca nhạc thì cô ấy sẽ gọi là vùng vẫy như thế nào, bung xõa như thế nào theo đúng từ của Hạ Trâm. Thì trước khi sang ấy thì phải mời khách uống trà đã. Em rất thích uống trà đấy nhá. Mời em. Qua cái cách mà Trâm kể về cái việc theo học của mình ấy, nó cũng cho thấy rõ ràng là một cô gái mà có cá tính rất là mạnh, thích là theo đuổi cho bằng được, có một cái nền tảng về chuyên môn vững. Rất nhiều bạn bè của Trâm từ lúc mà còn học ở trong nhạc viện ấy cũng đã thấy là cô bé này nó có một cái tố chất rất là lạ, là hơi tưng tưng. Mọi người hay nói tên nó hơi tưng tưng, nó vui vui. Tưng tưng thì là người ta dùng một cái từ nhân văn cho em rồi anh. Nếu mà nói trắng này là khùng á. Đấy là một cá tính rất là thú vị. Tại vì thường hay hình dung là những cái ca sĩ mà theo kiểu chính thống ấy thì thường có cái gì đấy là nghiêm ngắn. Một ca sĩ mà rất là đắt xô về nhạc đỏ nhưng mà lại tính thì hơi tưng tưng. Cũng như người nói rằng là có lẽ vì cái sự tưng tưng đấy ấy, mà nó khiến Trâm một là không có chịu cái áp lực bon chen của thị trường ca nhạc để có thể từ từ mà tiến. Nhưng cũng có người nói rằng cũng chính vì cái sự tưng tưng đấy có thể nó sẽ trở thành một cái vật cản, khiến Trâm thiếu cái quyết tâm để có thể tạo dựng cho mình một cái vị trí lớn hơn, xứng đáng hơn với cái tài năng mà mình đã có. Thứ nhất, cái tưng tưng đó là về cái cá tính. Em thì năng lượng rất là nhiều, mà được cái là cứ thích vui và thích làm cho mọi người vui, cho nên lúc nào em ít khi mà ngồi yên. Cái thứ hai, quan điểm của em á, em đến với nghề không phải để em nổi tiếng, để em vươn lên thành một ngôi sao hạng A, B gì đó, mà em đến với nghề bằng một cái gọi là trái tim thuần khiết dành cho âm nhạc á. Em thực sự rất là yêu âm nhạc, yêu tới cái độ mà có thể cái show đó ít tiền lắm là, nhưng mà được hát với một cái dàn nhạc lớn và hát những cái bài mình thích, thế là chịu ngay. Chính vì cái quan điểm làm nghề như vậy mà em luôn chỉ lựa chọn những cái cơ hội phù hợp với mình. Em chỉ thích là hát khi nào mà mình cảm thấy mình yêu bài hát đó, chứ không phải là hát để trong một cái trend và em không phù hợp với trend. Và em lại hướng về cái hoài cổ hơn, những cái giai điệu cũ kỹ nhưng mà cái lời sâu sắc thì nó lại đi vào được trong em. Đó là lý do vì sao mà những cái bài hát của em cũng mang cái khuynh hướng như vậy. Ai mà không có biết em ngoài là người ta nghĩ em nghiêm túc lắm, nhưng mà gặp em ngoài là người ta chững hững luôn. Một cái cô gái truyền thống nhưng lại rất là hài hước mà mọi người thường người ta không nghĩ em. Ngay cả những anh chị mà lãnh đạo mà đi công tác xa với mình á, là biết cái cá tính của mình rồi. Em lên em hát ca ngợi Bác Hồ, em diễn rất sâu, nhưng mà chị ấy vẫn nhắn tin là Trâm ơi mặt em hài quá. Thầy Tâm chắc là thầy ngày xưa thầy khích em, thầy mới nói là em không xinh thôi chứ thực sự là em xinh mà. Giờ là em được thôi chứ em không xinh. Trong ngày ca hát như thế là xinh rồi. Chẳng có cái thầy Tâm thầy khích dễ dãi thế. Thầy khích em để em có cái động lực hơn trong cái việc chăm học. Biết đâu đây là một cái đòn tâm lý của một ông thầy. Thầy biết là con bé này nếu mà mình khen nó đẹp này, mình khen nó hát hay này thì thôi nó bỏ thầy nó đi hát nhạc trẻ cho xong. Nhờ ngày đấy mình chê nó xấu, nó có động lực để nó học cổ điển. Nếu mà anh Tâm mà xem được chương trình này á thì hy vọng là anh nghĩ là em nói đúng nhá, đúng tim đen của anh. Như Trâm nói, Trâm không chờ đợi một cái lượng fan đông đảo như bao nhiêu người khác, nhưng mà rõ ràng là cũng có một cái lượng khán giả nhất định, người ta yêu thích cái tiếng hát đó, người ta cũng thích cái cô đó, và người ta đương nhiên thích thì người ta muốn nổi tiếng hơn, và người ta hát hay thế cứ đi thi là toàn giải nhất thôi, toàn giải cao thôi, mà tại sao mà cứ lận đận như thế. Trâm có khi nào mà thử ngồi lý giải cái sự lận đận đấy của mình không? Có lẽ là em vô tư đấy, và em có cái tôi của mình, muốn đạt được ở một cái vị trí nào đó thì ngoài việc tài năng, anh phải có những yếu tố khác, thông minh, len lỏi được vào những cái nơi mà mình cần phải đến, và đôi khi phải cần có những cái sự ngoại giao. Em thì không như thế, em có một cái tôi riêng và
Em không biết cái đó gọi là chảnh hay cái gì, nhưng em cảm thấy là khi người ta thấy phù hợp, người ta sẽ đến với mình và người ta đưa cơ hội cho mình, chứ em không đi tìm để xin cơ hội cho mình. Cái đó là cái rào cản của em để em vươn lên một vị trí khác. Em nghĩ là mỗi người nghệ sĩ đều có một cái tự tôn riêng của mình, và mình có một cái năng lực nhất định, thì em nghĩ là khi mình có năng lực, một lúc nào đó người ta sẽ cần mình, và em cứ bình tâm em đi như thế thôi, kiên trì bỏ qua những cái cảm xúc thất vọng nè, tủi thân nè, có những cái áp lực là mọi người cứ hỏi vì sao không nổi tiếng, em nên đi hát cái này đi, em nên đi nhảy, hát nhạc nhảy này nọ kia đi, thì em lại bỏ qua những cái áp lực đó để mình kiên định với con đường của mình. Đối với một người nghệ sĩ đơn thương độc mã như em, không có một producer, không có manager, không có ai cả, tất cả mọi thứ công việc em là người quản lý hết, em là người liên hệ hết, chưa có trợ lý em còn xách đồ lái xe đủ kiểu. Có được một cái vị trí ngày hôm nay, có thể là nó là một khoảng thời gian dài, nhưng mà em nghĩ là nó xứng đáng. Khi mà Trâm thông báo mọi người là Trâm có kế hoạch là đi Mỹ học thì mọi người rất là kỳ vọng, vì mọi người nghĩ rằng là đấy biết đâu nó sẽ là một cái cơ hội. Thứ nhất là để Trâm có thể làm được cái mơ ước của mình, giống như Trâm có hay nói là muốn trở thành một cô giáo này. Biết đâu cái đấy nó sẽ thành một cái cơ hội để là Trâm có thể mở được một cái cánh cửa cho mình đi ra một cái không gian xa hơn. Ở cái thời điểm mà Trâm quyết định là bước vào một cuộc phiêu lưu như thế thì Trâm đã có những cái chuẩn bị như thế nào và có những cái kỳ vọng như thế nào cho chính mình trên cái con đường đấy? Khi mà đã xác định bỏ hết ở đây để đi học thì em kỳ vọng điều duy nhất là em phải học được cái gì đó, và cái sự đánh đổi của em cho cái việc học đó là xứng đáng. Lúc đó mọi người khuyên em nhiều lắm, kêu suy nghĩ kỹ nha, đang được ở đây đó, tự nhiên bỏ đi khán giả sẽ quên mình. Em lại nghĩ cái xa hơn, học kiểu gì cũng sẽ không bổ chiều ngang cũng bổ chiều dọc, nó sẽ giúp ích cho mình thôi. Em học để thứ nhất là em trau dồi mình, em biết mình đang có những cái thiếu sót gì và mình nên có được những cái gì để mình có thể nâng cái chuyên môn mình lên. Khi mà em quay trở về và em bắt đầu có những cơ hội làm việc thì em được áp dụng những cái gì mà mình đã được học. Và cái quan trọng hơn đó là cái tinh thần thép. Du học sinh á, ai cũng phải vậy, ai cũng phải rơi vào một cái trạng thái đầu tiên là sẽ rất là cô đơn và cô độc, mọi thứ chỉ có một mình thôi, và tập cho mình một cái tinh thần lúc nào cũng vững vàng. Mọi người cũng biết là âm nhạc phương Tây mà họ đã được đào tạo ngay từ bé rồi, kinh khủng lắm chứ mình không là gì hết trơn. Qua mình thấy ai cũng dã man hết trơn á, thì mình phải cố gắng gấp 5 gấp 10 lần người ta, mình phải siêng năng, mình phải chịu khó hơn. Từ đó cũng cho em được một cái đà, cái guồng làm việc để khi mà quay trở về mình lại tiếp tục cái guồng đó để mình áp dụng cho mình, rồi mình bắt đầu có những cơ hội đến những cái chương trình game show để mình có thể thử thách được bản thân mình, thì đó là cái lúc mà mình mang được những gì mình học để áp dụng. Mọi người hay bất ngờ về Trâm, cứ nghĩ là cái cô này dù có hơi tưng tưng tí thôi, hiền hiền xinh xinh hát hay như thế, mà không ngờ là cái cô có thể hóa thân làm đủ vai, làm đủ trò. Chính vì Trâm càng thể hiện mình là người tài năng, là người đa dạng ấy, thì là cái sự kỳ vọng của công chúng và Trâm nó lại càng nhiều. Thôi bây giờ chuyển đến chuyện yêu đương cho nó vui một tí đi nhé. Ôi, thế là qua chủ đề. Đã cho chuyện này mới vui này. Tình cảm. Bởi vì mỗi một lần ấy, gặp bạn Trâm mà cứ nhắc đến chuyện tình yêu là mình đã thấy là thú vị là như thế này. Cô này là người mà hầu như không có giấu được cái chuyện gì hết ấy. Mắc cười lắm. Đấy. Người khác ấy, thì người ta yêu ai người ta giấu rất là kỹ hoặc là rất khó khai thác, nhưng cô này thì không cần. Khi mà thời điểm mà câu chuyện nó đi đến một cái đoạn kết chẳng hạn, nó tắt cái rụp, nó biến mất, không để lại tâm tích luôn. Trong cái cách mà Trâm yêu ấy, nó có giống gì với cái cách mà Trâm đến với âm nhạc không? Đến với âm nhạc thì có vẻ là em trầm tĩnh hơn. Còn khi mà em đã yêu thì nó khác hẳn luôn á. Em là một cái người không phải là thuộc cái tuýp người giấu và ém và giữ gìn những cái chuyện yêu đương của mình. Ai hỏi em cũng tự hào em kể. Tới một cái độ tuổi nhất định hoặc là một cái thời điểm nhất định mà mình cảm thấy thực sự cần phải giữ cho riêng mình thì mình sẽ giữ. Có một dạo trên Facebook của Hạ Trâm là tràn ngập những tấm hình của Hạ Trâm do người yêu cô ấy chụp. Có những tấm hình mọi người đinh đinh là ôi đã chụp ảnh đến mức như thế này rồi thì thôi chắc là thế làm nhận được thiệp cưới đến nơi rồi. Bất thình lình những tấm ảnh đấy nó biến mất và mọi người tự hiểu chuyện gì đã xảy ra. Đúng rồi, đúng không? Nó cứ một quy trình đó. Cứ có hình là đang yêu mà hết hình là kết thúc, tự hiểu thôi. Nó cũng cho thấy một cái cá tính khá là đặc biệt, là dứt khoát, quyết liệt trong tình yêu. Em nghĩ là phải cảm ơn cái cá tính của em á. Khi mà em đã bắt đầu vào một cuộc yêu là em yêu hết mình. Và em bị cái sòng phẳng là em lúc nào cũng muốn được đáp lại. Có nghĩa là mình cho đi bao nhiêu thì mình cũng phải được nhận lại, thì nó mới có sự công bằng. Trong tất cả các cuộc tình em đều đòi hỏi cái sự công bằng. Em cho đi nhiều quá mà người ta không có thể đủ nhiều như thế. Đó là cái vấn đề, một cái người phải thực sự hiểu cái giá trị của mình thì họ mới cảm thấy là họ phải cần cho đi. Thì khi đến một thời điểm mà cả hai quan điểm nó đã thành hai cái đường thẳng song song và cái sự cho và nhận nó đang bị lệch về một hướng thì chắc chắn lúc đó phải nên kết thúc. Em cảm thấy là em may mắn khi mà em luôn là người dứt khoát để mình tạo cho mình một cái lối đi, mở cho mình một cái
cánh cửa mới và cũng để giải thoát cho cái mối tình đó. Những cuộc tình của Trâm có vẻ là rất là đắm đuối, rất là đắm say, nhưng mà khi cần là dứt khoát, đúng không? Dạ. Tất cả những kinh nghiệm đấy nó giúp tí Trâm khi mà đến với cái cuộc tình của người đàn ông lý tưởng của đời mình, bây giờ là ông chồng của mình. Ví dụ như ngày xưa mình khi mà mình mới yêu, mình mơ mộng, hy vọng rất nhiều, và mình luôn tưởng tượng, mình luôn vẽ cho mình những cái bức tranh thật là đẹp. Mình sẽ được đón nhận từ người này, sẽ dành làm cái gì cho mình tự tưởng tượng ra, tự tưởng tượng xong người ta không làm, cái sập đổ, cảm thấy là thất vọng. Nhiều khi có thể những người đàn ông của Trâm họ cũng cảm thấy mệt. Đúng vì rồi, cô này, một là cô cho đi nhiều quá ngập, thì cái sự cho đi của cô ấy, hai là cô kỳ vọng nhiều quá. Cái cách yêu nó bị sai, là mình cho đi quá nhiều mà cái nhu cầu nhận của người ta không có cần nhiều như vậy. Từ đó em cảm thấy là tới cái cuộc tình với ông xã mình á, mình cảm thấy cái lòng mình rất là cân bằng, và đặc biệt hơn hết là không làm áp lực cho nhau. Ví dụ như ngày xưa em hay cứ canh Facebook, tại sao thấy đang hoạt động mà không nhắn tin cho mình, tại sao đã coi tin nhắn mình rồi mà không trả lời lại, đang làm gì, đang đi với con nào hay là đang làm cái gì đó mờ ám. Bắt đầu ngồi vẽ xong tự mệt xong bắt đầu trách móc. Tại sao anh lại như thế này, tại sao lại như thế kia, mà mình không có hiểu được cho người ta là người ta đang bận. Xong rồi bây giờ thì quen, khi mà chồng em quen nhau, có khi sáng ảnh nhắn rồi trưa em mới trả lời. Thì em cảm thấy là mình hiểu được cái vấn đề là mỗi người cần có một không gian riêng, cho nên là em và cả ảnh đều để cho nhau rất là thoải mái. Và cho tới bây giờ sau khi đã kết hôn cũng vậy, khi mà ảnh đi làm em không bao giờ em làm phiền, chỉ hỏi là anh nhớ ăn uống nha. Và em đi công tác xa, ảnh cũng không có gọi điện em đang ở đâu, đi với ai, làm gì, em nhớ ăn uống nè, rồi xong, vậy là đủ. Cuộc hôn nhân mà khác về sắc tộc, cuộc hôn nhân đa quốc gia như vậy, thì cái điều mà công chúng tò mò ấy, cái sự hòa hợp của hai người về mặt văn hóa. Là một người Ấn Độ, là một cái xứ sở chúng ta luôn luôn nghe nói về nó, nhưng mà cũng không biết nhiều về nó, trừ những bộ phim truyền hình. Thì Trâm và ông xã, hai người đã bắt đầu làm quen với văn hóa của nhau như thế nào, bên cạnh là làm quen với nhau? Đối với văn hóa của Ấn, cái sự quan tâm trong gia đình nó rất là quan trọng. Anh uống một ly nước, em ngồi ở đó, tuy là em không cần uống nhưng em có muốn uống không? Anh rót cho em nha, em có thể từ chối nhưng anh phải mời. Đó là thể hiện cái sự lịch sự cũng như là sự quan tâm. Ngược lại, khi mà tới văn hóa của Việt Nam và ảnh cần học thì em cũng sẽ chia sẻ anh nên như vậy thì nó mới đúng với văn hóa. Tụi em sẽ chọn những cái phù hợp nhất cho cả hai. Đối với rất nhiều người Việt Nam thì nhắc đến Ấn Độ ấy là người ta cảm thấy là đấy là một cái xứ sở mà còn rất là bí ẩn. Thỉnh thoảng người ta đọc báo chẳng hạn, người ta đọc những cái tin rất là sợ hãi. Đấy chẳng như là những cô dâu là về nhà chồng mà không có cổ hồi môn, bị nhà chồng đánh đập, và người ta cứ hình dung là ở con gái mà lấy chồng Ấn Độ cũng khổ lắm. Tại xứ đấy trọng nam khinh nữ này. Những cái người thân của Trâm, những bạn bè của Trâm họ có cảm thấy lo ngại cho Trâm khi mà biết Trâm quen một ông Ấn Độ không? Ai cũng lo. Cứ sợ bị hiếp dâm thôi. Em không biết như thế nào mà cứ nhắc tới Ấn Độ là mọi người cứ trời ơi đừng đi sang đây, cô chưa bị hiếp dâm đấy. Xong rồi em mới gặp chồng em mới hỏi sao nước anh toàn hiếp dâm không vậy? Sao anh kêu không có. Cái vấn đề là bởi vì đất nước anh quá lớn, ngay cả đất nước nhỏ cũng có những vấn đề của riêng nó. Những cái mặt trái mình không có đưa thông tin ra toàn cầu, cho nên là mọi người sẽ không biết. Ấn Độ thì cái gì nó cũng cho lên toàn cầu. Bản thân em cũng lo chứ. Quen ảnh á thì mình hiểu cái vấn đề. Thứ nhất là chồng em là một người global, ảnh làm việc ở nước ngoài và ảnh sinh sống nước ngoài, cho nên cái văn hóa ảnh nó không có sâu như Ấn Độ đâu. Đối với ảnh, vợ và chồng là để hạnh phúc với nhau, san sẻ cùng nhau. Khi mà quen ảnh mình học được những cái rất là hay của Ấn và những cái văn hóa về âm nhạc, về nghệ thuật. Tại vì em rất là mê những cái đó, và ở nhà ngày nào anh biết tối ngày nào cũng mở nhạc Ấn Độ cho em nghe hết trơn á. Bollywood mà nhảy nhót xong rồi diễn xuất đẹp mà có mấy bài cũng hài lắm. Em cũng thích, em cảm thấy Ấn Độ đúng là một cái đất nước rất là huyền bí. Thế còn sống với một bà mẹ chồng Ấn thì cảm thấy như thế nào? Em không có sống với mẹ chồng, em không có làm dâu, và mẹ chỉ có sang Việt Nam một thời gian ngắn rồi mẹ lại về. Mẹ chồng em cũng như mẹ em vậy đó, thương em lắm. Và em cảm thấy may mắn là bởi vì là cả gia đình chồng hay là gia đình của em luôn luôn là điểm tựa cho con. Mẹ chồng của Trâm ấy, bà có nhận ra là con gái mình cũng là một cô gái tưng tưng? Không, bà không dùng từ tưng tưng. Bà dành cho em một cái nickname là Kushi, là hạnh phúc. Và lúc nào em cũng cười. Tại vì em với bà đâu có nói chuyện được. Bà nói tiếng Ấn, em nói tiếng Anh, làm sao nói chuyện được. Thế là gặp nhau chỉ có mommy ôm hết rồi đó, câu chuyện tới đó là dừng đó. Và khi mà bắt đầu muốn nói cái gì cứ quay qua chồng, anh ơi dịch đi. Anh có biết đám cưới em là phiên dịch 4 lớp không? Nhưng mà nói chung là mẹ chồng em rất là dễ thương. Có một lần mình đọc trên Facebook của Trâm một cái câu chuyện, một cái status rất là vui. Sau đám cưới mấy ngày á, thì có một cái Trâm có viết một cái status là mẹ chồng hỏi con trai là ủa vợ con đâu rồi? Thì con trai hỏi ủa con cũng không biết, từ sau đám cưới đến giờ cô ấy biến đi đâu?
Thì có lẽ hiếm ai như là Hạ Trâm cưới đêm hôm trước, sáng hôm sau đó thấy bay đi show, đã thấy chụp hình chạy show rồi, và liên tục những ngày sau đó là thấy toàn thấy post hình chạy show rồi, thay vì là post hình đi trăng mật. Tại vì á, em với chồng em là đã đặt ra plan rồi, cưới nhau xong là cũng phải cày, ảnh cũng tập trung vào công việc, và sau 1 năm sẽ bắt đầu dành thời gian cho gia đình. Đúng là sau khi đám cưới là em chạy show thiệt, và ngay cả trong ngày đám cưới cũng có mấy show gọi luôn, mà không lẽ giờ em giận thì em kỳ quá. Gọi là em tham quá không được. Cho nên em tại vì đúng như trước đám cưới 1 ngày vẫn còn chạy show, vẫn còn chạy show. Dạ. Không biết là đến lúc mà cô ấy làm mẹ chẳng hạn, thì không biết là cái sự hồn nhiên đấy nó còn giữ hay không, hay nó còn ở cái cấp độ như thế nào. Rõ ràng là cuộc sống của Trâm nó rất là thú vị, chỗ là hai vợ chồng gần như là khám phá nhau mỗi ngày, cứ kể những câu chuyện về nhau. Thì có những cái gì mà cưới nhau về rồi mình mới biết. Đó là một câu chuyện rất dài chứ. Có những cái mà em bất ngờ với chồng em. Cái bất ngờ tích cực á là khi mà quen nhau thì không có ở chung, cho nên là không có biết cái sinh hoạt như thế nào. Khi lấy về á, thì tuy là anh rất ghét rửa chén, nhưng mà anh luôn phụ vợ. Khi mà em yêu cầu anh ơi rửa chén cho em nhé, hoặc là anh ơi phơi đồ cho em nhé, là anh không có từ chối những công việc đó. Nhưng rửa chén rất dơ. Em ăn cái gì ảnh rửa xong em cầm cái tô lên giống như là em mới vừa ăn xong. Và bây giờ hầu như là em về thì có bị bẹt ngửa cái sự hài hước của ổng á. Em là một cái đứa đã tấu hài rồi, nhưng mà về là em cứ ngậm miệng em cười với ổng. Chắc là đấy ông Ly ở em. Nhưng mà cái level của ổng cao hơn em á. Coi bất cứ một bộ phim hoạt hình nào em cũng thấy chồng em ở trong. Cứ coi cái phim hình nào cũng kêu anh ơi sao giống anh quá vậy. Trâm muốn thể hình dung ra là chồng mình giống con gì và mình thì giống con gì không? Không có giống mấy con đâu. Anh có coi cái bộ phim Khách sạn huyền bí không? Rồi. Có Dracula. Pennsylvania, Hotel Pennsylvania. Đó, rồi. chồng em giống ông Dracula nó lắm đó. Trời ơi, giống lắm luôn anh. Em mới nói là có lẽ là Walt Disney nên khám phá anh. Chắc mọi người cũng đã nghe Trâm kể nhiều lần về Trâm có một cái mơ ước được thể hiện những cái tác phẩm nhạc kịch Broadway. Trâm đã đem theo cái ước mơ đấy đi học ở bên Mỹ, và Trâm có kể lại cái ước mơ đó trong cái chương trình live show của Hạ Trâm. Cái ước mơ đấy đến bây giờ nó như thế nào ở trong Hạ Trâm? Em cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà em đã thực hiện được cái ước mơ của mình. Em luôn luôn ấp ủ một ước mơ là em sẽ có được một cái sân khấu cho riêng mình. Mình cố gắng trong vòng 12 năm đó, cũng đã có một cái thiện cảm cho những người làm chuyên môn, và đặc biệt là những anh em. Cho nên là mọi người giúp em hết sức. Mọi người cũng thấy thú vị với cái câu chuyện và cái đề tài em đưa ra. Tất cả các anh em đã làm được với nhau một cái show rất là đẹp mà mãn nhãn luôn. Khi mà mình đứng mình nhìn khán giả thì mình không biết đâu, nhưng mà những người mà đi xem họ quay về xong rồi em xem á, ôi sao đẹp thế, đẹp quá. Và em cảm thấy em hạnh phúc lắm khi mà em có được những người anh em như vậy. Đúng là đây là một cô gái có một cái năng lượng tràn trề, tràn đầy để có thể là đứng trong một sân khấu dành cho mình và hát những tác phẩm gọi là khủng. Cái môi trường mà Trâm đã sinh ra và lớn lên, Trâm là một người ăn chay trường này, và ba của Trâm đã xuất gia. Về tính cách em nghĩ là em thừa hưởng từ ba em á. Kiểu như là một người rất là hào sảng á. Quan điểm về cuộc sống mọi thứ thì bố mẹ em dạy rất kỹ, và đặc biệt là mẹ em là một người phụ nữ rất là bản lĩnh. Cho đến thời điểm này á, sau một cái live show hoành tráng như thế, gọi là để cứ tạm coi như để tổng kết 12 năm sự nghiệp đi, thì nếu mà cần phải cho một cái gì hé mở một cái gì để cho năm thứ 13 chẳng hạn, thì đối với Trâm nó sẽ là gì? Chồng em hỏi là sau live show đó em muốn làm gì? Thì em trả lời là làm mẹ. Và em cảm thấy là em rất là muốn có con rồi. Em cảm thấy là em thích ngắm nhìn những thiên thần nhỏ rồi, cho nên là em nghĩ là tới năm thứ 13 này là em sẽ bắt đầu trải nghiệm cho việc làm một bà mẹ tưng. Tức là hy vọng đấy là sẽ là dự án đặc biệt. Vậy thì xin chúc cho kế hoạch năm thứ 13 của Hạ Trâm sẽ thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn Hạ Trâm đã đến với Ký ức Tươi Đẹp và chia sẻ những câu chuyện từ những ngày đầu tiên chập chững của mình cho đến những câu chuyện mà rất có thể lần đầu tiên hôm nay quý vị mới được nghe. Và chúc Hạ Trâm thật nhiều điều tốt đẹp. Cảm ơn anh Minh Đức. Cái sự dẫn dắt câu chuyện của anh làm cho em cứ muốn nói nhiều hơn thôi. Anh sẽ chờ đến dự án thứ 13, năm thứ 13 của em để đưa em quay trở lại đây. Dạ rồi, lúc đó em sẽ bưng luôn tất cả những gì liên quan tới đây. Đến đây thì Minh Đức và ca sĩ Võ Hạ Trâm xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.